Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ công thức cháo vịt và gỏi vịt mình nấu tại nhà và cái bí quyết làm sao để cho mình nấu cháo vịt thiệt là thơm, giống như là ngoài tiệm vậy đó. Những nguyên liệu mà trong video này Diễm chia sẻ thì rất là đơn giản, dễ tìm. Món này mình có thể dùng như là bữa chính hoặc là có khách mình nấu đại tiệc cũng được luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp nấu món cháo vịt và gỏi vịt này với Diễm nha. Hôm nay thì Diễm có một cái con vịt này, nó là 1,8 kg và vịt ở bên Diễm thì thường là đông đá. Vậy mua về mình cứ để trong cái túi và mình để cho nó tan đá hoàn toàn qua đêm ha. Và cái con vịt này nó có cái phần da cổ này, bên Diễm thì nó không có chừa lại cái đầu. Nhưng mà cái phần da cổ này thì mình cắt đi nha. Mình cắt để khi mà mình nấu con vịt nó sẽ được chín kỹ và chín dễ dàng hơn. Đó, cắt bỏ cái phần này đi. Và cái phần cánh này nè, mình cũng cắt hai cái đầu cánh luôn, để như vậy khi mà mình nấu nó không có bị bung cái cánh lên. Mình cắt hai bên luôn ha. Và nếu mà mình thích ăn phao câu thì mình để lại. Nhà Diễm thì không thích phao câu, vì vậy Diễm cắt bỏ. Thường mình hay cắt bỏ cái túi dầu, nhưng mà nếu mình cắt bỏ không kỹ thì nó sẽ làm bể cái túi dầu, thì làm cho vịt khi mà nấu rất là hôi. Vậy mình phải cẩn thận ha. Không ăn phao câu thì mình cứ cắt bỏ như vậy thì đảm bảo là cái túi dầu nó không có bị bể đâu. Và cái phần da bụng dư này cũng chỉ là mỡ và da thôi, vì vậy Diễm cũng cắt cho nó gọn nè. Rồi sau đó mình sẽ mang vịt mình rửa nha. Mình rửa bằng nước mát hoặc nước ấm chút cũng được. Mình sẽ rửa sạch bên ngoài, và nếu có lông thì mình nhổ những cái lông con và ở trong bụng luôn. Sau khi rửa xong thì Diễm sẽ chuẩn bị thêm ở đây là 30g gừng. Gừng này bây giờ mình sẽ giã ra cho nó nhuyễn như vậy. Rồi mình cho vào đây 2 muỗng canh rượu trắng nha. Mình dùng rượu trắng, rượu gạo hay là rượu nấu ăn đều được. Mình trộn lên cho đều. Rồi mình lấy cái phần gừng và rượu này, mình chà sát lên vịt ha, ở bên ngoài và bên trong luôn. Như vậy để mình làm sạch vịt đó, nó không có cái mùi hôi. Sau khi chà và massage kỹ rồi thì mình sẽ xối nước, mình rửa lại một lần nữa nước sạch là được. Rửa xong rồi thì mình để vịt ra cái rổ cho nó khô ráo ha. Bây giờ mình đi chuẩn bị nấu cái nước để mình luộc vịt. Lấy một cái nồi to nè, và Diễm sẽ cho vào đây 2 cái củ hành tây. Mỗi củ thì Diễm cân nó khoảng 160g. Và 3 lát gừng ha, thì khoảng 10g. Gừng mình để luôn vỏ cũng được. Rồi mình bắt bếp lên, bây giờ mình sẽ nướng cho hành và gừng này nó thơm. Nếu mà mình có cái lò than thì mình nướng càng ngon hơn. Diễm thì Diễm nướng trực tiếp trong cái nồi luôn. Đó, mình thấy nó chuyển sang cái màu nâu thì mình trở tí xíu. Mình nướng như vậy thì khi mà mình luộc cái nước nó thơm, cái vịt nó cũng không có bị tanh. Sau khi mà mình thấy đó, hành nó đã cháy như vậy thì mình cho nước vào nha. Với con vịt 1,8 kg thì Diễm nấu nước là 4,5 lít nước. Thì cái lượng nước này nó sẽ dư tí xíu để mình có thể nấu cháo và mình có thể nấu miếng vịt cũng được luôn. Và mình nấu cho nước nó sôi sủi tăm như vậy thì mình sẽ cho vịt vào. Mình đừng có để cho cái nước nó sôi quá ha. Cái này nó sôi khoảng cỡ 80-90 độ C thì mình cho vịt và mình để cái ức nó nằm bên dưới. Rồi mình cho vào đây 1,5 muỗng canh muối. Vịt đó mình làm sao là nó phải ngập nước nha. Như vậy thì nó mới chín kỹ được. Và nếu mà mình thấy có bọt thì mình hớt sơ bọt đi. Hớt bọt rồi thì mình sẽ đợi cho cái nồi này nó sôi lên. Và nếu mà mình thích cho cái nước nó ngọt hơn nữa, ngọt tự nhiên thì bên Diễm nó có bán cái xương vịt như vậy. Mình vô trong mini mình mua là có, thì mình có thể cho thêm cái xương vịt này vào. Còn nếu mà không có thì mình cứ bỏ qua thôi, vẫn ngon nha. Diễm thì Diễm nấu thêm như vậy cho cái nước ngọt, còn cái xương thì Diễm cho con chó Hera của Diễm. Đó, khi nước sôi như vậy thì mình cho cái cánh vịt nè và mình cho xương vịt vào. Và mình hạ xuống cái lửa trung bình, mình giữ làm sao cho nước sôi thiệt là nhẹ. Và mình sẽ luộc vịt trong thời gian là 20 phút với con vịt 1,8 kg này nha. Lưu ý là mình đừng có để cho nước nó sôi quá thì cái da của con vịt nó dễ bị rách. Mình để nó sôi nhẹ như vậy thôi. Và nếu mà có bọt thì mình hớt sơ bọt. Đó, Diễm cứ để như vậy, Diễm nấu trong vòng 20 phút.
Đây là vịt mà Diễm đã nấu được 20 phút rồi nè. Lúc này mình thấy nó hơi nổi lên trên là nó cũng gần chín rồi đó. Mình ấn xuống tí xíu ha. Và bây giờ mình sẽ tắt bếp đi. Và mình giữ nguyên vịt ở trong nồi như vậy. Mình ủ thêm 15 phút nữa. Lưu ý là mình để như vậy mình không đậy nắp nha. Mình ủ như vậy giúp cho vịt nó chín thêm, nhưng mà cái thịt nó sẽ không có bị mềm hay là không có bị nát, rất là ngon luôn. Cái da vịt cũng dai hơn nữa. Trong thời gian này thì mình sẽ đi chuẩn bị một cái thau nước thiệt là to, hoặc là cái nồi cũng được. Diễm cho vào đây 3 lít nước và mình dùng nước lạnh nha. Nếu mà mình không có nước lạnh thì mình lấy nước thường và mình cho thêm nước đá vào. Rồi mình cho vào đây 1 muỗng canh muối. Tiếp theo mình cho thêm 1 muỗng cà phê giấm. Giấm này sẽ giúp cho khử mùi của vịt, đồng thời giúp cái da vịt nó cũng trắng khi mà mình ngâm á. Mình pha nước như vậy, khi mà mình ngâm vịt cái da vịt nó sẽ săn lại, nó không có bị mềm bở, đồng thời cái thịt nó cũng ngọt, nó không có bị lạc. Khuấy cho muối tan nha. Vịt sau khi Diễm đã ủ thêm được 15 phút nữa thì bây giờ mình sẽ vớt ra và mình ngâm vào trong cái thau nước muối giấm mà mình đã chuẩn bị sẵn. Mình luộc như vậy cái thịt vịt nó vừa dai, nó mọng nước, nó vừa chín tới, rất là ngon. Mặc dù vịt bên Diễm là vịt công nghiệp ha. Đó, mình ngâm làm sao cho vịt nó ngập nước là được. Và mình sẽ ngâm vịt như vậy cho tới khi mà vịt nó nguội hoàn toàn, ít nhất là cũng 30 phút. Nếu mà mình nấu thêm xương vịt như Diễm thì mình tiếp tục mình nấu cái nồi này thêm 30 phút nữa nha. Hoặc là mình có cái đầu cái cánh thì mình cũng nấu thêm như vậy để cho cái nước nó được ngọt hơn. Trong thời gian này thì Diễm đi giới thiệu về gạo để mình nấu cháo. Thì để cho cái cháo mà nó ngon, nó sánh, nó đặc thì mình cần pha thêm nếp nữa. Diễm có 75g gạo và 75g nếp theo cái tỷ lệ 1:1 thì Diễm thấy cái cháo nấu xong nó có cái độ sánh ha, nó thơm và nó dẻo, nó đặc, nó ngon. Gạo thì mình lựa gạo dẻo ha, gạo thơm càng tốt, còn nếp thì Diễm dùng nếp cái hoa vàng hoặc là nếp hạt dài cũng được. Bây giờ mình sẽ đem nếp và gạo này mình vo cho sạch. Thường nhà Diễm thì nấu cháo gà không có rang gạo, nhưng mà nấu cháo vịt lúc nào cũng rang gạo hết. Và cái cách nấu này Diễm ăn Diễm thấy rất là giống với cái tiệm cháo vịt hồi xưa ở quê Diễm Diễm thấy ngon. Sau khi vo sạch xong rồi thì mình sẽ cho lên một cái chảo và bây giờ mình rang gạo nha. Thì tùy mình thích nếu mà mình thích cái mùi nó thiệt là thơm và cái cháo nó có cái màu nâu nhạt thì mình rang gạo cho nó cháy chút. Diễm thì Diễm thích rang cho nó vừa thôi, tức là hạt gạo nó vừa nâu nhạt, nó phải khô ráo ha. Cháo vịt thường nó béo, vì vậy mình rang gạo lên như vậy, cái cháo dù đặc nhưng mà mình ăn mình cảm giác là không có bị ngán. Mình cứ đảo đều thôi. Diễm để lửa trung bình ha, bếp Diễm có 9 số thì Diễm để số 7. Đó, như vậy thì Diễm thấy được nè. Mình nhắc khỏi bếp thì tiếp tục mình đảo thêm tí xíu nha, để tránh cho gạo ở bên dưới nó cháy hơi nhiều. Rồi sau đó mình sẽ cho vào trong cái nồi để mình đi nấu cháo nè. Đầu tiên thì Diễm sẽ đong ra 1 lít nước mà mình luộc vịt, và mình chỉ lấy phần nước thôi, mình đừng có lấy cái phần mỡ vịt nha. Mình cho vào trong gạo. Rồi mình bắt lên bếp và mình sẽ nấu. Mình khuấy nhẹ nha, tránh cho gạo bên dưới nó dính ở dưới cái đáy nồi, nó bị cháy nè. Mình để lửa lớn cho cái nồi cháo nó sôi lên. Khi nó sôi thì mình sẽ hạ xuống cái lửa nhỏ, đậy nắp lại và mình nấu ở lửa nhỏ này trong thời gian là 30 phút. Để cho cái hạt gạo nó nở, nó chín. Sau 30 phút để Diễm mở ra cho mình xem. Đó, gạo nó đã nở và nó chín mềm như vậy. Nhưng mà lúc này cái cháo nó chưa có cái độ sệt. Đó, như mình thấy ở đây. Thì Diễm mới đong thêm 1 lít nước luộc vịt vào nữa. Và cũng lấy nước thôi, mình đừng có lấy mỡ vịt nha. Mình cũng có thể cho liền 2 lần nước vô một lượt, tức là 2 lít nước vô mình nấu. Nhưng mà Diễm thấy mình cho nước chia ra như vậy, giống như hơi sốc nhiệt cho gạo tí xíu thì gạo nó lại nhanh nhừ hơn. Mình đợi nồi cháo sôi lên thì mình cũng hạ xuống lửa nhỏ và mình nấu thêm 30 phút nữa. Ở đây là Diễm nấu tổng cộng được 1 tiếng. Thì lúc này mình khuấy lên và mình thấy gạo nó đã nở hơn, nhưng mà nó cũng chưa thiệt là nhừ. Vì vậy Diễm sẽ tiếp tục, Diễm đậy nắp lại và Diễm nấu thêm khoảng 30 phút nữa thì Diễm thấy ra được cái cháo rất là ngon. Nếu mà mình muốn tiết kiệm thời gian thì mình có thể dùng nồi áp suất để mình nấu, nhưng mà Diễm thấy cái cháo vịt này mình nên nấu không có kín lắm, với lại nếu mà có lửa, bếp lửa nấu càng thơm ngon.
nấu cái lò áp suất thì nó không có được thơm. Trong thời gian này á, thì Diễm đi chuẩn bị 2 cái củ hành tím nè, và mình cắt ra thành từng lát nha. Sau đó mình sẽ lấy một cái nồi nhỏ và mình hớt cái mỡ vịt trong cái nước luộc vịt đó 2 muỗng canh. Để bây giờ mình cho hành vào và mình mang mình phi lên. Mình phi hành với cái mỡ vịt như vậy giúp cho mỡ vịt nó thơm hơn, và mình sẽ cho cái mỡ vịt này vào trong cái cháo, làm cho cái cháo á, cái mùi nó rất là đặc trưng, đúng ra mùi cháo vịt luôn. Diễm để lửa trung bình và mình phi cái hành này cho nó vàng hơn chút xíu á, hơn bình thường là mình phi hành á để nó thơm. Đó, khi mà Diễm thấy nó vàng như vậy thì mình nhắc khỏi bếp. Và lúc mà mình nhắc khỏi bếp á, thì cái hành nó sẽ vàng hơn thêm chút nữa, như vậy là ngon nè. Đây là cháo mà Diễm đã nấu tổng cộng thời gian là 1 tiếng rưỡi. Thì mình thấy lúc này á, mình múc cháo lên, cái hạt cháo nó đã nhừ, cái hạt gạo đó nó đã nhừ và nó hơi sệt như vậy. Thì mình mới lấy cái phần mà hành với lại mỡ vịt hồi nãy mình phi đó, mình cho hết vào luôn. Mình trộn lên tí xíu cho nó đều nha. Rồi mình sẽ nêm vào đây 1 muỗng canh đường phèn hay là 3 muỗng cà phê. Và nếu mà mình ăn bột ngọt á, thì mình cho 1 muỗng cà phê bột ngọt. Và cuối cùng mình nêm vào 1 muỗng canh nước mắm. Và Diễm cứ giữ cái nồi cháo này trên bếp với cái lửa nhỏ, thì Diễm thấy khi ăn nó nhừ, nó sánh. Và nếu mà mình thấy nó hơi đặc á, thì mình có thể thêm khoảng từ 200 cho tới 250 ml nước luộc vịt nữa nha. Như vậy rất là ngon. Rồi bây giờ mình đi pha cái nước mắm để mình làm gỏi. Thì ở đây Diễm có 2 muỗng canh đường. Tiếp theo là 2 muỗng canh nước sôi. Mình dùng nước sôi để mình khuấy đường cho nó dễ tan. Mình khuấy cho đường tan ha. Rồi mình cho vào đây 2 muỗng canh nước mắm. Đây là cái nước mắm mà để mình ăn gỏi, còn nếu mà mình muốn chấm thịt á, thì mình cho 1 muỗng canh nước sôi thôi. Mình khuấy đều, rồi mình cho thêm vào đây 1 muỗng canh nước cốt chanh nữa là vừa ngon. Cái nước mắm này gì Diễm thấy có cái vị chua ngọt, rất là hợp để mình ăn với gỏi. Khuấy ra cho đều. Và mình sẽ lấy một tép tỏi á, mình băm nhuyễn mình cho vào. Và nước mắm này á, thì không thể nào thiếu gừng được. Diễm có 10 gram gừng á, Diễm gọt vỏ và mình bằm nhuyễn nha. Hoặc mình có thể giã ra cũng được nữa. Hồi xưa thì làm mắm gừng hay giã ra, nhưng mà Diễm thì Diễm thích băm. Và mình sẽ vắt cái nước gừng này, bỏ bớt tí xíu để khi nước mắm mình ăn nó không có bị cái vị đắng. Rồi mình cho vào chung luôn. Và mình có thêm ớt ha. Diễm cho 1 muỗng cà phê, tùy mình thích ăn cay nhiều hay ít. Trộn lên, vậy là mình đã xong cái nước mắm trộn gỏi rồi. Rau ăn kèm với lại cháo á, thì mình có hành lá, và cái hành lá này mình cần khoảng 5 nhánh. Mình sẽ cắt cái đầu hành trắng và mình cho vào trong nồi cháo ha. Còn lại cái phần xanh á, thì mình cắt nhuyễn. Cắt nhỏ như vậy là được. Và Diễm có thêm ở đây là ngò. Mình cần khoảng 10 gram và mình cũng cắt nhỏ như là hành luôn. Vịt á, mình ngâm trong cái nước đã nguội thì mình vớt ra cho ráo. Khi nào ăn á, thì mình sẽ cắt nha. Diễm á, cái phần ức này thì Diễm dùng kéo Diễm cắt, tại vì cái con vịt này nó cũng mềm lắm. Và mình cứ cắt theo cái miếng mình thích thôi, vừa ăn. Thì gỏi hôm nay á, nhà Diễm có bắp cải và giá thì Diễm dùng bắp cải và giá. Nhưng mà nếu mà mình có bắp chuối á, thì lại càng ngon. Diễm có đi chợ mua bắp chuối nhưng mà nó cũ quá đi, nó không có được tươi, vì vậy Diễm không có mua. Và không thể thiếu đó chính là rau răm ha. Mình có rau răm thì mình ăn cái gỏi nó mới ngon, mới ra đúng cái gỏi của Việt Nam. Và mình lấy phần lá này và phần ngọn của rau răm. Sau đó mình sẽ cắt nhỏ, hoặc mình thích đó, mình xé ra, mình không cần cắt cũng được. Mình cho lên trên cái dĩa gỏi nè. Rồi sau đó mình sẽ lấy đậu phộng mình đã rang vàng á, mình cho lên. Tại quay phim Diễm cho ít chứ thật ra ăn ở ngoài mình nên cho nhiều chút ngon ha. Rồi mình cho thêm hành phi nữa. Cháo thì mình thích cái cháo này ăn nguội chút cũng ngon, nhưng mà thường cháo thì ăn nóng ha. Mình múc ra tô nè. Mình múc luôn cái phần hành trắng. Rồi mình sẽ nêm vào cháo hành lá hồi nãy mình đã cắt đó. Và tiếp theo là ngò. Rồi mình cho thêm hành phi ha, cho nhiều chút cho nó ngon. Và cuối cùng là mình cho tiêu lên trên. Thịt vịt á, thì mình có thể chấm
Với lại nước mắm, nếu nước mắm chấm thì như Diễm nói hồi nãy á, mình chỉ dùng 1 muỗng canh nước sôi thôi thì nó sẽ đậm đà hơn. Còn hôm ấy á, thì mình làm 2 muỗng canh nước sôi, mình sẽ chan lên trên cái dĩa gỏi. Ăn như vậy Diễm thấy ngon hơn. Cháo nấu đạt á, là mình thấy nó sẽ có cái độ sánh như vậy, nhưng mà nó không có đặc nha. Cháo vịt thì thường nó ăn loãng như vậy mới ngon, và cái màu nó phải nâu nâu chút. Và cái công thức nước gỏi Diễm chia sẻ thì sẽ làm được 2 dĩa gỏi như vậy. Nếu mà mình làm nhiều hơn thì mình cứ nhân đôi, nhân 3 công thức lên. Thịt vịt luộc kiểu này thì giữ được cái độ dai ngọt và cái da nó dai giòn rất là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được bữa cháo vịt gỏi vịt thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.